Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Đã bao giờ bạn có ý tốt giúp người khác nhưng nó là bị phản tác dụng? Hoặc là khi bạn muốn làm tốt một việc gì đó nhưng cuối cùng lại hỏng bét mọi chuyện? Nếu có thì bạn cũng đừng nên buồn, bởi vì xung quanh bạn cũng đã có rất nhiều người mắc phải những sai lầm tai hại như thế. Muốn biết những người có chung cảnh ngộ với bạn đã mắc những sai lầm như thế nào? Các bạn hãy cùng thế giới hôm nay đến với 40 sai lầm đáng sợ bá đạo nhất đã xảy ra được camera vô tình quay lại. Sinh con gái cho nết na thùy mị, nhưng cô bé trong đoạn clip này thì tính nóng như kem khi chơi game bị thua. Diễn biến khác, cũng đang chơi game, bé trai đột nhiên đấm hỏng màn hình vi tính một cách khó hiểu. Sau bao lần chọc chó thành công, hôm nay cậu bé cũng đã nhận về thất bại khi bị chú chó phản đòn. Thấy chiếc xe tải đi lùi ra đường nguy hiểm, chàng trai liền ra tay tương trợ. Thông minh, thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Bạn nào giải thích giúp mình vì sao đường rộng như thế mà chiếc xe máy vẫn cứ tông thẳng vào ô tô? Làm cái với ông anh, bé gái sắp bầu cua tới lòi rốn mà vẫn đen. Đồng hồ cua kìa. Cua luôn cái mẹ rồi. Thấy không? Mi đen nghe nó cay. Thấy không? Không có đồng hồ cua kìa. Bà cô là đúng mà rồi. Giờ gà không có. Búng đi. Có một gà búng bả. Đúng á. Giờ đâu? Giờ ra đâu? Đóng lại đi. Đang tôm rồi kìa. Rồi đen ghê đó cây. Bà rồng. Cây mà đen. Cây đen ghê đây. Có dừng dập cái mỏ nữa nè. Rồi cá bún hai cái. Rồi bún nhẹ thôi. Trời ơi con mập kìa. Thôi rung lại đây. Xuống quay cánh quạt để khởi động máy bay, người đàn ông mắc phải sai lầm hơi bị tốn kém. Cậu bé test thử máy cắt tóc trong siêu thị, tưởng không hoạt động mà không ngờ nó hoạt động không tưởng. Bấm điện thoại trong lúc làm việc, anh chàng phục vụ nhận về cái cáp méo mại. Cuộc tranh tài vẫn còn, sao anh chàng vận động viên lại có màn ăn mừng kỳ lạ như thế? Chơi máy bay điều khiển trong sân và màn hạ cánh khiến cặp đôi bất lực.
Chỉ vì quên nhìn sân khấu, anh chàng ca sĩ đã phải hạ màn biểu diễn hơi bị nhanh. Shipper giao thư như thế này, rồi nhận thư thế nào đây các bạn? Thay vì nuôi ong tay áo, người đàn ông lại nuôi 2 con báo con trong nhà. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Còn gì nữa đâu mà khóc với chầu. Xem người ta đá banh mà người đàn ông tự nhiên lại nhức cái đầu. Đầu tư bảo hộ kỹ càng để con gái tập bóng chày tại nhà, nhưng cô gái vẫn có thể báo được và khuôn mặt ông bố như bất lực. Đi chơi về tối và bị đóng cổng, cô gái quyết định leo rào. Mặc dù qua được rào, nhưng mà nó lạ lắm các bạn à. Vậy nên các bạn nữ nhớ có leo rào thì đừng mặc váy nhé. Bạn nào đã từng sử dụng súng bắn keo, có thể cho mọi người biết cảm giác có kinh khủng như anh chàng này hay không? Rất may thứ mà cậu bé xịt vào mặt mình là nước. Vậy nên các bạn hãy cẩn thận khi trông trẻ nhỏ của gia đình mình nhé. Đây có lẽ là màn lùi xe và bãi đậu tốn kém nhất lịch sử. Tình cảm của cặp đôi trong video là đúng, nhưng việc chọn chỗ ngồi thì dường như lại sai. Cảnh tượng đổ xăng được camera ghi lại, khiến ai cũng phải rùng mình. Dù đã canh cực kỳ kỹ lưỡng, nhưng khi đánh ra thì bi trụ vô luôn lỗ, còn bi mục tiêu thì lại không. Bà nội trong đoạn clip đang cố gắng dẫn 2 đứa cháu mình vào nhà, nhưng theo các bà ấy làm thì tới khi nào 2 đứa nhỏ mới được vào nhà các bạn nhỉ? Dù đối phương đã để khung thành trống cho ghi bàn rồi, vậy mà không hiểu sao cậu bé vẫn sút không vô.
Tài xế xe tải cứ nghĩ là đã vượt qua rào chắn, nhưng thực tế thì ngược lại. Trong tình huống này, chỉ vì cầu thủ sút bóng căng quá, trọng tài không nhìn thấy kịp nên đã không công nhận bàn thắng. Không hiểu sao, dù đã nhìn thấy con chó kéo ghế đi rồi, mà người đàn ông vẫn thản nhiên đặt mông ngồi. Được có cơ hội đi tháp Eiffel, thanh niên muốn quay lại để làm kỷ niệm, nhưng toàn bộ quá trình anh chàng lại nhắm mắt một cách kỳ lạ. Đi chơi về bị khóa cửa ngoài, và cách giải quyết của cô gái trong đoạn clip này hơi bị đáng sợ đúng không các bạn? Theo bạn thì tình huống sai lầm nào trong video này là đáng sợ nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!